tao tán con này nó văng cái lá phổi anh ơi. Tại làm sao mà bán ế mà giỡn dữ vậy thằng ông nội. Cái đó quý vị, và ngay bây giờ chúng ta đến với tiết mục đầu tiên của tối hôm nay. Chúng ta cùng chào đón một trong những và giọng ca nam chủ lực của đoàn Sài Gòn Tân Thời Lê Cần, và một trong những người đẹp không có cổ của đoàn em, người đẹp Cẩm Nhung. Dạ có tâm thôi anh. Tâm ở trên mình khỏe. Hello cả nhà yêu của em, biết tờ nhà ta. Hai tờ. Có tiền không ta? Tiếng đàn điều buồn thấy lòng giặt dao làm không như mơ. Đàn đưa ta đi tới đâu lắng nghe ôi sao sao buồn đồng lúa tươi tốt ngon. Ngày mà tôi sang tận nhạc này xin nhớ hoài, đường ghi dấu cung nhạc, cung nhạc mà tôi nhớ mãi không quên. Thề xin nhớ ghi xuống đời, ta đi lòng người không quên nhạc đêm trăng nga thuyền xa hai lý mênh mông ngắm bờ sông vắng kia xa. Còn trong đêm nay rồi mãi đôi bóng đôi bờ để lại với ta với nàng ngậm ngùi từ xa. Không, công nương.
con lời thiên thần buổi đầu tiên buồn nhỏ lệ trương tình yêu công nương tận ta yêu chơi thấu chân ai làm cho quyến ước lìa tan ta có nhau thề ước mai này ta xa vắng nhau rồi lời công nương sâu nặng giang ly quan sang chiếc kêu hùng công nàng chỉ thường cho ai nơi chung thầm cùng sầu nhỏ lệ thương nhà tình tôi và công nương tựa như thà mình không biết nhau thì ta đâu thấy buồn thấy khổ, chứ biết nhau chi rồi lại tính chuyện chia phôi. Thà mình nhận nhau như kẻ lạ người xa, hơn nói chuyện ân tình rồi phải biết ly xa. Trách nắng nguyệt lão xe tơ chuyên lộn môi, phải nợ phải duyên sao nói chuyện phân kỳ. Thưa tiếng gà đã nhái sáng, giờ chia tay đã đến, xin kêu biệt công nương phò má, xin kêu biệt. Lòng rộn ràng nghe tiếng canh ca, mai ta xa rồi nhớ nhau chỉ nhìn cặp nước mà thôi. Giờ này nhìn nhau lệ nghe tuôn rơi, lệ rơi rơi mãi. Mây vẫn trôi mơ hồ thả trên sông ngang, sông nước bao la xa tầm giới. Xin cho ân tình bến thương nhau hoài trên quãng đường dài. Giờ này nhìn nhau ôi chua xót ai à, biết nói sao khi biệt ly. Phò mã đường quan sang dịu dời, xin chàng hãy bảo trọng lấy thân. Xin đa tạ, xin đa tạ công đức của công nương phò mã.
công lương. Sống nuôi nhớ thương núi thuyền. Dạ, xin cảm ơn quý vị rất là nhiều ạ.